Clip thứ hai là mình sẽ hướng dẫn anh em là thay cái bánh xe thường, tức là cái tán bánh xe thường, mình sẽ thay tán bánh xe thường ha, thành cái tán ống xỏ chỉ theo cái form của replica. Đây. Thì bây giờ mình chuẩn bị cồn ngà tán xong rồi mình chuẩn bị một cái sườn chảo, thì mình bắt ống tháo vào, bắt ống tháo. Mình bắt ống tháo vào. Và cái cơ cấu bắt ống tháo nó rất là dễ, xi cân ống tháo, rồi sử dụng đầu tháo. Trong này mình có một cái lò xo trong này, một cái lò xo trong này, đây nó còn cái lò xo đây, bỏ cái lò xo này luôn. Rồi mình sử dụng một cái đầu tháo, siết ép giữ ra lại. Thao tác nó cũng nhanh lắm. Rồi anh em mở ra đây. Đây vừa kẻ hở của bánh xe của mình, vừa kẻ hở của bánh xe của mình ha. Rồi anh em để vô. Trước khi tháo bánh xe thì anh em tháo cái ốc đá, lò xo ốc đá ra, để khi mình tháo ra nó không bị văng. Rồi bỏ vào. Rồi siết nhẹ lại. Đây. Siết nhẹ lại. Rồi, vừa tính tay ở đây. Cái clip tháo bánh xe này đợt đầu thì mình cũng có giới thiệu và clip và cái bộ này. Và bây giờ là mình sẽ tháo lại cho anh em. Nó tháo một bánh xe này, sườn nó rất là đẹp, không có cái dấu hiệu mà cấn sườn, móp sườn gì hết, sườn rất là đẹp. Bây giờ nhưng mà cũng phải chỉnh nó lại cho nó thẳng vuông. Và bây giờ mình ráp một láng xỏ chỉ ha. Đây, sườn rất là đẹp, rất là đẹp, không có bị móp. Nhưng mình đóng tay mình đóng quá tay là nó cấn vô đây nè, cái là nó thủng luôn cái sườn nè. Rồi bây giờ mình gắn láng xỏ chỉ này vô, mình giữ lại nguyên cái hiện trường của mình. Là bây giờ mình tháo nó bỏ ra, mình đổi đầu tán. Thì mình thấy cái phần cạo này nó cũng thay đổi đầu nó cũng là khá là nhanh. Anh em có thể mà làm ít á, mình tự mua, mình tự làm cũng được, giá nó cũng là rẻ, nó chỉ có triệu mấy thôi, giá rất là rẻ. Đấy, bỏ đầu ra. Rồi bây giờ mình thay qua cái đế tán xỏ chỉ, là cái đế nó có cái lỗ này. Đấy, thay qua đế tán xỏ chỉ mình bỏ vô. Thay ti đầu tán xỏ chỉ, thấy không? Bỏ nó vào, bỏ lại cái lò xo vào, nó là xong, nó rất là dễ. Thay đầu là rồi. Rồi bây giờ qua tới phần của cái này thì bây giờ là mình nhớ bỏ vô thì mình canh đúng chiều rang, có nghĩa là đúng chiều rang, coi chừng là cẩn thận mình ráp ngược rang là nó không cào đá được. Đấy, đúng chiều rang bỏ vào, đưa vô tán xỏ chỉ. Đây, vô tán xỏ chỉ ra này. Đây, rất là đẹp nha. Anh em sẽ thấy nó sẽ đẹp hẳn hơn so với một con tán thường này. Đây là mình có thể mình đổi từ tán xỏ chỉ qua tán thường, nó đẹp hẳn hơn so với con tán thường. Nó sẽ có một cái lỗ đây là này, đóng tè le đây nè, mình phải làm lại nè. Và bây giờ là cái này là mình chặt qua. Ok anh em ơi, rất là dễ, đồ nó có sẵn hết rồi. Rồi rất bán thôi, mình thực hiện cái chảo ép này thì trong vòng mấy phút làm video nhanh thôi. Đây, bỏ nó lên, bỏ lên chảo, vô cuồng chảo ép xuống. Nó sẽ có cái ống dẫn này, nó dẫn vô khuôn. Vậy là xong rồi. Mình sẽ đổi mà nó đẹp, không tì vết, đẹp như dấu vết của hãng là. Rồi, quá đẹp luôn. Anh em có thể thấy được là cái vòng khung tán này mới ép vào này, rất là đẹp. Đây, bên này đúng chuẩn một cái ruột mà xỏ chỉ của bên mình làm.
Và bên mình có cung cấp đồ Nga phụ kiện sửa chữa, anh em có thể coi lại. Đây là clip 1 là mình đã làm tán, và clip 2 mình đã thay cặp tán cho nó là một con tán sỏi chỉ để mình làm thành cái 41 ha. Tán sỏi chỉ siết ép rất là đẹp, mình thấy là vậy là ok rồi nè. Rồi anh em ha, chào anh em ha. Clip thứ hai là mình sẽ giới thiệu anh em và tháo ráp tán sỏi chỉ trên dòng này, trên cái cao xanh này, rất là đơn giản.